Tập gia trang. 5 người im lặng cưỡi ngựa lên đường. Hình như trong mỗi người đều có một mối hoài nghi riêng. Từ sau chuyện đó Tiểu Chân hình như có ý lành là với mình. Chàng luôn tránh ánh mắt của mình, chẳng lẽ chàng chê thân phận của ta? Quân tử không khớp người yêu của kẻ khác, đừng suy nghĩ bậy bạ, hãy lấy đại sự làm trọng. Khi ta bị khống chế tại sao chàng lại phản ứng gấp gáp đến thế, chẳng lẽ cô nương ấy từ khi rời khỏi Phong Hòa Đài đã không nói lời nào, chẳng lẽ cái chết của Quách huynh đã làm cô ấy kích động? Tam quản sự làm sao biết chúng tôi đến mà chờ ở đây? Mời mọi người vào trong rồi hãy nói. Để xem lần này hắn giở trò gì. Trong sảnh bài 16 trường kỳ lớn nhỏ không bằng nhau trông lộn xộn nhưng lại xếp theo một trận đồ. Thiết Thủ vừa nhìn qua đã thấy kinh ngạc. Thiết đại nhân, Lãnh đại nhân đã để các vị đợi lâu. Thật hữu duyên, không ngờ chúng ta lại gặp nhau nhanh như thế. Trong 3 người có Đường Thất Kinh là võ công khó đoán, nếu độc chiếm thì ta cũng vẫn ứng phó được. Chỉ cần nhị ca đối phó được với Đường Thất Kinh, 2 tên còn lại vẫn không phải là đối thủ của ta. Nhị vị đến đây không biết có việc gì? Đại tổng quản. Đường Thất Kinh, ông đừng vờ vịt nữa, chúng tôi vừa gặp sát thủ đều là do Tập cùng làm, chẳng lẽ ông không biết? Có chuyện đó nữa sao? Tam quản sự vẫn rất trung thành với Tập gia, chắc Tan tiểu thư nhận nhầm người rồi. Đúng, tiểu nhân một đời trung thành, mong đại tổng quản minh giám. Mọi người đừng lo, không phải tôi giết người diệt khẩu đâu, chỉ phong bế huyệt đạo thôi. Thực ra chuyện tam quản sự giết người cướp của tôi đã phát giác từ lâu, nhưng sợ đánh rắn đồng cỏ, 2 vị cứ đưa hắn về thẩm vấn không ai ngăn cản đâu. Chỉ sợ đây vẫn chưa phải là chủ mưu. Ý của Lãnh tứ gia là mấy vụ huyết án gần đây đều là một bọn có tổ chức gây ra. Chỉ một cặp hùng làm sao có thể đứng đầu tổ chức ấy? Các hệ hỏi tiểu nhân. Thiết viên Dạ Xoa Lệ Vũ Lộ là Tập phu nhân, và hôn sự giữa Lê Vũ Lộ và Tập trang chủ là do tổng quản tác thành. Có rất nhiều điều trùng hợp, muốn rõ đáp án thì phải hỏi đại tổng quản rồi. Tập phu nhân lại là Thiết viên Dạ Xoa, các hạ đã làm gì bà ấy? Bọn ta giết rồi. Ha ha, các ngươi hung tàn ác độc vậy là rất đáng chết. Tuyệt đối phải chết. Lúc này Tập Hùng vốn đang hôm nay bỗng trồm dậy. Chảo của y khắc chế khí nôm ở lưng Thiết Thủ. Thiết Thủ vì không đề phòng nên tránh không kịp. Mất đi một cánh tay làm sao chiến đấu tiếp được. Lúc này Đường Thất Kinh cũng trồm tới. Thiết Thủ bị khống chế khí môn nên không thể nào vận kình được. Đoản đao đã chém xuống tay Thiết Thủ. Lãnh Huyết thấy vậy liền vung kiếm giải vây. Nhưng đường kiếm của Lãnh Huyết cũng bị Đập Anh khống chế. Mọi thứ tiếp diễn còn làm Lãnh Huyết bất ngờ hơn. Thanh đao thứ 3 có thế đạo và kình đạo còn mạnh hơn Tập Anh gấp bội. Lãnh đạo của trang chủ Tập gia trang Tập Tiếu Phong. Lúc này ở Tây Trấn Vô Tình và Lam Nguyên Sơn. Vô Tình dùng cửu đạo ám khí phóng khắp người Lam Nguyên Sơn. Cơ hội chỉ có một. Nguy ra. Chân khí Lam Nguyên Sơn bạo phát, hình thành một bức tường khí đẩy tất cả ám khí văng ra. Thần trí bất minh nhưng nội lực không giảm, ám khí của ta khó mà xuyên qua được. Lam Nguyên Sơn phản kích lại như một con thú điên. Vô Tình vẫn mượn khí lưu của đối thủ để né tránh. Trên đời này không có võ công gì mà không phá được. Lam Nguyên Sơn ra tay cực nhanh, thiết chảo quét ngang làm chiếc xe vỡ tan. Nếu Vân Toản của mình vẫn còn thì đâu lúng túng như thế này. Vô Tình đã có sự chuẩn bị trước nên lui vào phòng luyện võ cũng là một phần của kế hoạch. Vô Tình phá đỉnh xông vào nhưng bên trong lại là phòng luyện võ với nhiều món binh khí. Hàng loạt mũi thương nhắm thẳng yết hầu Lam Nguyên Sơn. Khí hộ thân của Lam Nguyên Sơn cực mạnh, yết hầu lại như sát, nếu không đâm trúng thì 9 loại hắc khí sẽ cùng xông phá. Đến lúc rồi, cuồng kình của Lam Nguyên Sơn làm gãy hết binh khí. Vô Tình cũng nhắm đúng thời cơ để xuất chiêu. Đây là lúc khí bình hộ thể của Lam Nguyên Sơn yếu nhất, Vô Tình ra tay hết sức cuối cùng cũng phá được 9 loại hắc khí. Cuối cùng cũng thành công. Nhưng hồi tưởng lại lúc sinh tử thật đáng sợ. Lam Nguyên Sơn nằm bất động dưới đất. Nơi vết thương từng luồng khí tỏa ra. Xem tình hình của Lam Nguyên Sơn trước đã. Chà, tim ngừng đập sao lại thế?
Xem ra ông ấy đã. Cũng may phản ứng nhanh nên vô tình tránh được ám khí. Là ai? Vì cử động khó khăn nên vô tình khó tránh được sự phản công của đối thủ. Là ngươi. Nạp mạng đi. Vô tình bay ra sau như diều đứt dây. Không ngờ Đông Đường chủ lại là kẻ tiểu nhân phản bội. He, ngư ông đắc lợi mà. Những từ ngày mai thân phận ta sẽ đổi khác, làm trấn chủ không may qua đời ta đành phải gánh vác trọng trách. Người có mưu đồ từ trước nên đã an bài cho ta đấu với làm trấn chủ phải không? Đại bổ đầu thông minh tuyệt đỉnh nhưng chỉ đoán đúng một nửa. Đây không phải là kế hoạch của ta chỉ thuận nước đẩy thuyền thôi. Làm trấn chủ tàu hỏa nhập ma đành phải nhờ ta giúp đỡ, ai cũng biết nhiệm vụ này rất khó. Vì vậy bổ khoái vô tình ra tay làm trấn chủ mất mạng, còn vô tình cũng bị trấn chủ giết chết đúng không? Đúng, việc này còn có tên Trung Ý và 3 vị đường chủ khác làm chứng nên dù Gia Cát tiên sinh điều tra cũng không hoài nghi lão tử. Làm trấn chủ lại bị ngươi hại cho tàu hỏa nhập ma, ngươi quả là có bản lĩnh. Làm Nguyên Sơn không tàu hỏa nhập ma, mà do ta bỏ một loại thuốc tán hồn hàn thủy chuyên dùng để đối phó với cao thủ nội gia. Tán hồn hàn thủy của Đường môn, ngươi là... Đúng lắm. Ngươi lạ đoán đúng rồi. Muốn lấy mạng vô tình không phải dễ đâu. Vô tình chợt cảm thấy choáng váng, không ngờ trong ngón tay của y có chất độc. Người tiêu diệt đại bộ đầu lại chính là ta sao, một trong Đường môn thất sát. Tử Diệm thất thế, ác sư gầm. Phong Trung Vũ. Nếu là người thường đã phải nhắm mắt chờ chết rồi. Vô tình vẫn mượn thế để tránh công kích của đối phương. Hừ. Vô tình vẫn giở chiêu cũ mượn thế tránh đòn. Thần điêu phán. Hừ, độc tính phát tán mà vẫn phản kích, đáng nể. Đáng ghét, nếu không trúng kịch độc thì đâu dễ gì đối phó ta. Càng chống cự thì ngươi chết càng thảm thôi ha ha. Ngũ Lang thôn. Cứ cố gắng kéo dài. Phong Trung Vũ. Chảo thế của Đường sao thay đổi, toàn bộ án khí đều bị văng ra. Nguy, đầu óc càng lúc càng choáng. Không thể cầm cự được lâu. Người chỉ ngưỡng khí sinh phong mà thôi, làm sao qua mắt được lão tử. Người ngoan ngoãn chịu chết đi. Linh xà thổ. Đường sao đã chuyển qua thế khác, nhắm vào yết hầu của vô tình. Chết trong tay kẻ gian thật không đáng. Để tránh thương vong Lam Nguyên Sơn đã hạ lệnh không cho ai đến gần, nên chắc chắn là không có viện binh đến cứu vô tình. Nhưng người bị rắn cắn không phải là vô tình, mà là người tưởng đã chết ngay lại sống lại. Thiết thủ lúc này đang đứng trước nguy cơ mất cánh tay. Nhưng Đường Thất kinh động thất sắc. Tại sao đao chém vào lại giống như chạm phải thép như thế? Thừa lúc đó thiết thủ mượn kình lực của đao để đẩy Tập Hùng ra. Ngón chảo của lão tử cũng không là gì với hắn. Hiểu rồi, ngoài nội công thâm hậu, hắn còn luyện một môn ngạnh công nào đó, sao ta lại sơ hở đến thế? Thất hồn đao pháp, hồn mê ma khứ. Đường Thất kinh nghĩ thế liền lập tức thu hồi đao pháp. Sát trị thần công của thiết thủ vốn là một môn nội ngoại công, không phải là người có ý chí thì không thể luyện được. Tập Kiến Băng. Giang hồ chỉ biết thiết thủ nội công thâm hậu, hai tay cứng như thép, nhưng mấy ai biết được thiết thủ đã khổ luyện đến 3 năm. Chủy Cương Sa. Phải chịu biết bao khổ sở mới luyện thành. Đường Thất kinh là người thận trọng nên còn lưu lại 3 thành công lực, vì vậy không đủ sức để chặt đứt cánh tay thiết thủ. Và hắn đã mất đi cơ hội ngàn năm có một đó. Ta không tin tay ngươi là đao thép. Sát trị thần công, 7 thành công lực. Thiết hoạch, ngân câu. Thiết thủ hồi khí quá nhanh, Tập Hùng cũng không kịp phòng bị nên trúng đòn. Tình huống bên Lãnh Huyết cũng giống thiết thủ. Nhưng kẻ đánh lén lại là Tập Tiếu Phong trang chủ Tập Gia Trang. Lãnh Huyết phải đối phó sao đây? Nhưng kiếm của Lãnh Huyết ngoài chữ nhanh ra còn có ác liệt. Như thế dù có chết cũng không đáng tiếc. Tập Tiếu Phong vội vàng thối lui. Lãnh Huyết quyết định giải quyết Tập Anh trước. Tập Anh vội dùng thất hồn đao pháp để phòng thủ. Phách tán hồn phi. Kiếm của tiểu tử này nhanh kinh hồn. Cuối cùng Tập Anh cũng không thoát nạn. Lãnh Huyết lập tức phối hợp với chất thủ để khỏi bị tập kích. Đường Thất kinh và Tập Anh Tập Hùng cũng đã chia ra đứng 3 góc. Đại ca,
Đường Thất Kinh không phải người tốt, Vinh đừng mù quáng như thế. Cầm mồm, không cần các ngươi nhúng vào, đứng sang một bên. Ha, cuối cùng cũng lộ rõ chân tướng. Đại tổng quản có thể nói cho biết là chuyện gì không? Làm rõ sự việc thì chết mới nhắm mắt, bổn tổng quản há lại cự tuyệt yêu cầu cuối cùng của hai vị. Nhưng về tôn ti trật tự thì để Tập trang chủ giải thích thì hay hơn. Trang chủ, ta chỉ là một con rối mà thôi. Sau khi tiên phụ tạ thế được vài năm, ta mới biết quyền lực của Tập gia trang đã nằm trong tay người khác. Ta chỉ có thể là một trang chủ bù nhìn. Bất ngờ hơn nữa là vị đại tổng quản tỏ ra trung thành nay lại là người của Đường môn, một thành viên của Đường môn Thất Sát. Đường Thất Kinh là người của Đường môn. Đường Nôn mấy trăm năm nay là một gia tộc mạnh nhất võ lâm, nổi tiếng với thủ đoạn hạ độc và tự lập thành một nước. Đường môn luôn có ý định xưng bá, nhưng vào 100 năm trước lần huy động quân đầu tiên lại bị Thần Châu Đại Hiệp phá tan phải rút lui. Nhưng Đường môn vẫn không từ bỏ dã tâm, họ lại triển khai một kế hoạch mới. Đường môn Thất Sát là một cánh tiên phong, mỗi người đều thay đổi danh tính trà trộn vào các đại phái để lưu quyền đoạt vị. Đường Thất Kinh là một trong Đường môn Thất Sát, là người mưu mô. Mục tiêu của y lần này là Tập gia trang. Vị trang chủ Tập gia lúc mấy giờ là một người tầm thường, rất thích tài năng của Đường Thất Kinh nên mọi việc lớn nhỏ đều giao cho y. Trong mấy năm Đường Thất Kinh đã ngấm ngầm nắm giữ đại quyền và còn mua chuộc được Tập Anh và Tập Hùng, chính thức phát động kế hoạch đoạt vị. Đầu tiên y đưa Thiết Phiên Dạ Xoa Lê Hữu Lộ vào Tập gia. Bề ngoài thì có hảo ý nhưng bên trong lại là một gián điệp theo dõi đối thủ của mình. Đường Thất Kinh lại lén hạ độc Tập Tửu Tình, 1 năm sau Tập Tửu Tình chết đại quyền rơi vào tay Đường Thất Kinh. Tập Tiếu Phong lên kế vị và ông ca đã phát hiện ra bộ mặt thật của Đường Thất Kinh. Nhưng Tập Tiếu Phong chỉ biết nén giận và chờ cơ hội. Để Đường Thất Kinh khinh tâm, Tập Tiếu Phong giả điên chỉ để tìm cơ hội lật đổ Đường Thất Kinh. Hóa ra cha bị hạ độc mà chết. Cha ta đã không muốn tranh giành với người đời, các ngươi vẫn hãm hại ông ấy thiệt là độc ác. Về chuyện hạ độc thì đại ca các ngươi còn hơn ta một bậc đấy. Để đối phó với ta y đã giết hại thê tử của mình. Cả tính mạng của em trai mình cũng không màng, thủ đoạn độc ác biết bao. Tập Tiểu Phong biết ta và tứ đệ ở Lưỡng Hà cố ý gây ra trò bức hại em mình, làm Tiểu Chân cũng bị liên lụy theo. Tập Thu Nhanh dù sao cũng là phó trang chủ, nếu đã kinh động đến quan phủ thì bọn ta sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Tuy là bức bách nhưng để bảo vệ mình mà bất chấp tính mạng em ruột và con trai thì quá tàn nhẫn. Đại ca, tên họ Đường này nói thật chứ? Tập gia trang này sớm muộn gì cũng bị Đường Thất Kinh thôn tính, lúc đó cả ba chúng ta sẽ chết chắc. Tình thế đã vậy, ta là con cháu nhà họ Tập, vì tổ nghiệp dù có hy sinh tính mạng cũng không từ. Chỉ cần trừ khử được Đường Thất Kinh báo thù cho cha và thái tổ gia gia, dù có trả giá ta cũng phải làm. Một tay công tử Phong Hoa Tuyết Nguyệt như ngươi há lại hiểu sao? Sao, vị thái tổ gia gia võ công cái thế cũng bị Đường môn hại chết sao? Thái tổ gia gia mà họ nhắc đến phải chăng là Tập Bôn Long danh chấn thiên hạ? Sai rồi, năm đó Tập Bôn Long gần như vô địch thiên hạ, giết được ông ta không phải dễ, bọn ta đành phải hạ độc. Đã 10 mấy năm cái chết của Tập Bôn Long vẫn còn là điều bí ẩn, không ngờ Đường Thất Kinh lại nói ra sự thật. Không từ thủ đoạn, xem ra chiến lược chủ yếu của Đường môn là độc bá võ lâm. Biết nhị gia quả là thông minh. Nếu ta đoán không lầm, các vụ án trong mấy tháng nay cũng nằm trong kế hoạch của Đảng tổng quản. Chính xác có thực lực mới vượt được đảo, vì vùng Lưỡng Hà này có nhiều phú gia. Ta đóng vai trò tiên phong thì phải tích lũy để làm chuyện lớn. Hừ, coi mạng người như cỏ rác mà cũng nói đến chuyện tận trung, thật lực cười. Các hạ thấy nực cười vì trên các hạ không có chủ nhân thần thông quảng đại nhất, nếu không các hạ cũng phải tận trung như ta thôi. Đường Thất Kinh võ công cao cường, đa mưu túc trí mà vẫn sợ chủ nhân sao? Hoang đường, nếu Đường môn có thủ lĩnh lợi hại như thế thì đã xâm nhập Trung Nguyên từ lâu, hà tất phải chạy lòng vòng. Dám hỏi các bộ đầu có biết điều kiện để trở thành môn chủ Đường môn là thế nào không? Cần phải có 3 điều kiện lớn. Thứ nhất là luyện thành tứ đại tuyệt kỹ của Đường môn: ám khí, kiếm khí, độc khí, sát khí.
Thứ hai là phải đánh bại Trấn Sơn Cửu Đại Nguyên Lão của Đường môn. Cửa cuối cùng cũng là cửa khó nhất, là trong 1 tháng phải hoàn thành nhiệm vụ cực kỳ khó khăn. Nghe nói 100 năm trước Đường môn chủ có một nhiệm vụ là lấy đầu thiên tử, cuối cùng tuy thành công nhưng lại mất một tay và một mắt. Đúng, để ngồi được ghế môn chủ là khó như lên trời, bởi vậy các Đường môn môn chủ toàn là những nhân vật bất phàm. Nhưng nhị vị có đoán được danh hiệu của môn chủ hiện nay không? Môn chủ Đường môn hành sự mờ ám, ai mà đoán cho được. Đường Thập Ngũ đây không những là tên của đương kim Đường môn môn chủ, mà còn là đại biểu cho thời kỳ hoàng kim của Đường môn. Vị tôn chủ khi 15 tuổi đã hoàn thành 3 điều kiện trên, trở thành môn chủ trẻ nhất trong lịch sử, như vậy các hạ còn cho rằng không thần thông quảng đại ư? Thiết Thủ cũng cảm thấy ớn lạnh, có một nhân vật như thế thì Đường môn xưng bá cũng là chuyện nay mai. Chỉ 15 tuổi đã làm chuyện kinh thiên, vậy khi đã lão luyện võ công càng cao thì... Thiết Thủ và Lãnh Huyết không dám nghĩ tiếp nữa. Chẳng hay quý môn chủ năm nay bao nhiêu tuổi? Không quá già, bằng với Thiết Nhị gia, 29 tuổi. Tay cầm kiếm của Lãnh Huyết đã hơi run run. Chỉ vì quá kích động. Ta nhất định phải gặp mặt y. Ha ha ha. Ngay lúc này thì Thiết Thủ bỗng nhiên cười một tràng dài. Cười cái gì? Ta cười vì vui vì có một đối thủ xứng tầm, và cũng tìm ra được nhược điểm của ngươi. Xin nói rõ. Đại tổng quản đúng là có cao minh và lợi hại khi nhắc đến Đường Thập Ngũ để bọn ta bấn loạn tinh thần. Nhưng lại lộ nhược điểm của các hạ phải dùng lời nói để đánh bại ý chí chiến đấu của chúng ta, đúng không? Có lý. Bởi vậy ta cho rằng người các hạ nhắm vào là Tập trang chủ chứ không phải bọn ta. Tại sao ta phải làm vậy? Vì các hạ phải triệt để tiêu hủy hy vọng ảo tưởng của Tập trang chủ, nếu không các hạ bại là chắc. Thiết Thủ nói đúng, vì Tập Tiếu Phong đúng là có năng lực chấp giữ đại cục. Lại nói về Lam Nguyên Sơn. Lam Trần chủ, sao có thể? Viễn Dương thần công. Cánh tay Đường Sao bị gãy nát tức thì. Đường Sao hoảng sợ nhảy vọt ra ngoài chạy trốn. Chạy đâu? Đường Sao chỉ biết dồn lực vào ngũ trảo tấn công vào mặt Lam Nguyên Sơn. Trò mèo. Đại tích lịch thủ. Đường Sao không thể là đối thủ. Đã có ý làm loạn thì phải biết hậu quả của nó chứ. Nếu Đường Sao không sợ hãi thì chưa chắc đã bị thảm bại nhanh đến như vậy. Ôi! Ta không hiểu. Tại sao? Cũng may các hạ đã tỉnh lại đúng lúc. Đến khi nghe giọng của Vô Tình Đường Sao mới biết được đáp án. Để đại bổ đầu phải chịu khổ Lam mỗ thấy áy náy. Để Lam mỗ khử độc cho các hạ. Vô Tình cảm thấy chân khí dâng trào, độc tính dần dần thoát ra. Hóa ra các ngươi đã có mưu đồ từ trước để đưa ta vào bẫy. Ta chỉ là tương kế tựu kế để vạch trần âm mưu của ngươi mà thôi. Không ngờ người ta tín nhiệm nhất lại là người làm ta thất vọng nhất. Ta cũng không có gì để nói, nhưng ta muốn biết các ngươi tại sao lại biết được mưu kế của ta. Rất đơn giản. Vì ngươi đã đi sai một nước cờ có liên quan đến chuyện thắng bại. Sai rồi, con rối này không dám phản ta đâu, vì ta đã chôn trên người hắn 7 đường độc ấn khác nhau, chỉ cần manh động là hắn chết chắc. Để bảo vệ tổ nghiệp Tập trang chủ còn dám hy sinh em mình thì nói chi đến tính mạng của mình. Nếu Tập Tiếu Phong giữ được trung lập cục diện sẽ thay đổi, Tập Tiếu Phong có dám làm không? Câu trả lời của Tập Tiếu Phong làm Thiết Thủ thất vọng. Nhị bổ đầu hà tất phải phí lời như thế. Ta thật sự không muốn thấy Cầu Nhi chết chung, là ta tự tư xin lỗi. Hả, Cầu Nhi vẫn chưa chết. Đứa bé này rất lì lợm, chỉ có nó là biết bơi lặn bất kể luật cấm của tổ tông. Nếu nói thủ đoạn cao minh thì Tập trang chủ cũng không kém gì ta, bổn tổng quản cũng bị y lừa. Y không những hy sinh tính mạng của em trai để gây sự chú ý của hai vị, mà còn cố ý gây ra vô số việc điên khùng để ta tin đó là sự thật. Kể cả việc vung đao giết vợ con. Chiều này vừa trừ được Lê Vũ Lộ vừa đẩy con trai xuống sông, còn ngấm ngầm phái Tập Dã tự tiếp ứng, y còn để lại chốt máu để không bị nghi ngờ. Những người tính không bằng trời tính. Tập Dã tự lại đến quan phủ để kiện cáo, thật ngu ngốc. Vậy là Cầu quan phủ đã bị người mua chuộc nên Tập Cầu lại rơi vào tay của người. Và người đã dùng Tập Cầu để làm con tin,
rồi để lại độc ấn trên người trang chủ. Đúng, Lập trang chủ không thể vô tình với cốt nhục của mình, thử hỏi y sao dám phản ta. Chậc, xem ra ta đã phí công vô ích rồi. Hai vị đã yên tâm chịu chết được rồi chứ. Người đã thao túng Tập Gia Trang thì không có lý do gì mà không trừ khử ba anh em Tập Gia, chuyện này ắt có nội tình. Chỉ vì Toái Mộng Đao, nếu không có thanh đao này ta đã bị giết từ lâu. Toái Mộng Đao đã mất tích từ lâu rồi, sao lại lôi vào chuyện này? Tuy đây là sự thật nhưng ta tin. Đại tổng quản cũng sẽ tin. Năm xưa Tập Bôn Long có thể hùng bá thiên hạ là vì ông ta đã luyện ra một thanh đao có thể phát huy được uy lực của Thất Hồn Đao Pháp. Đao pháp này đúng là có chỗ độc đáo nhưng uy lực của nó thì không thể trở thành vô địch được, lúc đó ta mới biết. Bởi vậy trước khi tìm được Quái Mộng Đao thì ngươi vẫn để yên cho ba anh em họ, nhìn vẻ thất vọng của ngươi thì ta đoán là ngươi chưa tìm được. Đúng, ta đã dùng mọi cách nhưng vẫn chưa tìm ra tung tích của Toái Mộng Đao. Nếu trong trang có thanh đao này thì ta đã bạt mạng với ngươi rồi. Anh, chúng ta cùng hợp lực quyết một trận sinh tử với tên họ Đường này đi. Chúng ta ngoài việc ngoan ngoãn nghe lời chẳng còn cách nào khác. Sống vẫn tốt hơn chết, đại ca không muốn hai em chết, nên đành lấy mạng hay bị bổ đầu. Đại ca cô nương nói đúng, hãy cứ đứng sang một bên để xem vận mệnh an bài thế nào. Lãnh Huyết, nhị thiếu gia cứu được mạng nào hay mạng ấy. Giao hai cô nương này cho huynh đấy. Hãy cẩn thận. Ngoài Tiểu Chân ra không ai nhận ra Thiết Thủ đã liếc nàng một cái. Cái liếc đó có hàm ý gì? Trong ba người có cô nương là bình tĩnh nhất, hy vọng cô nương hiểu được ý ta. Không ngờ Đường môn không những giỏi dùng độc mà còn rất khéo về trận pháp. Thiết nhị gia có gan vào trần thì Đường mỗ đành chịu thôi. Trận đồ này tuy không dễ phá nhưng cần phải phá. Trình độ võ công của Đường Thất Kinh không kém Thiết Thủ, nếu Thiết Thủ lâm trận rút lui thì càng bất lợi. Biết rõ núi có họ nhưng vẫn lên núi. Lãnh giáo, sát trị thần công. Khách quý đến không có gì thiết đãi, Đường mỗ đành phải dùng đao tiếp khách. Hay lắm, Thiết Thủ quả nhiên danh bất hư truyền. Thiết Thủ vừa định phá trận thì Đường Thất Kinh lại hóa giải. Thất hồn đao pháp. Thất hồn đao pháp của hắn còn cao hơn Tập Tiếu Phong nhiều. Thiết Thủ trong lòng đã có tính toán trước. Nhưng Đường Thất Kinh cũng kịp thời phản chiêu. Ám khí từ tứ phía bay đến. Cuối cùng cũng khai trận. Đường Thất Kinh lập tức phát huy uy lực của trận pháp. Ám khí bay đến, Thiết Thủ đành phải toàn lực hộ thân. Bỗng nhiên 16 cái ghế biến mất. Đây là trận thế gì? 16 cái ghế trở thành 16 nơi phát ám khí, lại thêm Đường Thất Kinh dùng thất hồn đao pháp điêu luyện. Người đã vào cuộc thì đừng hòng sống sót mà trở ra, ha ha. Có bản lĩnh thì tìm ra Đường mỗ thật sự và sinh môn của trận đi. Hỏng, nhất thời sơ suất ta lại rơi vào bẫy của hắn. Tình hình của Lãnh Huyết cũng không khá hơn. Thất hồn đao pháp của Tập Anh cũng không dễ đối phó. Còn Tập Tiêu Phong nữa, y cũng vung đao chém tới. Lãnh Huyết liên tục trúng chiêu. Lãnh Huyết vẫn cố trả lại một cước. Thấy Lãnh Huyết bị thương, gặp anh vui mừng bổ đao xuống. Đường thập ngũ chưa gặp được người ta chưa thể chết. Lãnh Huyết điên cuồng lấy mạng đổi mạng. Cũng may là ta đã sớm đề phòng. Y lập tức chuyển đao tấn công thắt lưng của Lãnh Huyết. Trúng kế. Nếu ta hữu dũng vô mưu thì đã chết cả ngàn lần rồi, đâu có sống đến bây giờ. Về hư chiêu thì Lãnh Huyết còn cao hơn Tập Anh một bậc. Vừa giải quyết xong Tập Anh thì Tập Tiểu Phong đã lên. Thất hồn đao pháp. Lãnh Huyết không thể tránh được đao thế này. Đáng ghét. Tập Tiểu Phong cuối cùng cũng chiếm được thiên cơ. Nguyễn kiếm của Lãnh Huyết đã tuột khỏi tay. Người đã mất kiếm, lựa chọn duy nhất lúc này là thanh đao trước mặt. Lãnh Huyết đã mất kiếm, làm sao đối phó được với thất hồn đao pháp. Nội viên Tập Gia Trang, Tập Thu Nhai, Mai Hồng và Tiểu Chân đang tìm kiếm trong trang. Họ đang tìm kiếm thứ gì? Cứu được mạng nào hay mạng ấy? Thiết đại nhân, chúng tôi nhất định sẽ cứu được Cầu Nhi, Tập trang chủ sẽ không còn bị áp lực nữa. Tiểu Chân quả là thông minh, chỉ liếc nhìn đã biết ý của Thiết Thủ, thừa lúc mọi người không chú ý để tìm Cầu Nhi. Không biết Đường Thất Kinh giấu Cầu Nhi ở đâu? Còn một chỗ.
Ngục thất. Ai lén lút đó, ra đây. Tôi đến đưa đồ ăn. Cô gái này lạ quá, bắt lại. Làm gì dữ vậy, tôi đưa cơm đến thật mà, các vị nhìn xem. Xu a đầu. Tiểu Trân làm tốt lắm. Quả nhiên là đến cướp ngục. Nạp mạng đi. Ai dám động vào nhị tẩu thì phải hỏi qua đao của ta. Nhị tẩu, vào cứu cậu Nhi đi. Quả nhiên là Tập Cầu Nhi đang bị giam ở đây. Tập Cầu phải không? Tập Cầu, tỉnh dậy đi, tôi đến cứu đệ đây. Thở vẫn bình thường sao gọi không tỉnh nhỉ? Đường Thất Kinh đã chôn độc ấn trong cơ thể Tập Cầu để đề phòng có cướp ngục. Tiểu Trân không biết phải làm sao để cứu được Tập Cầu. To be continued.